Rồi, xin chào bà con nha. Thì hôm nay kênh Cao Su sẽ nói về một cái vấn đề trồng sen trong vườn, kiến thức cơ bản. Thì như bà con cũng biết thì cây cao su thì nó phải mất 6 đến 7 năm cái giai đoạn kiến thiết cơ bản thì chúng ta mới thu hoạch mũ được. Thì vậy thì trong những năm đầu này nè, cái diện tích đất trống mà bà con bỏ ra thì để ra thì nó rất là lãng phí. Do đó thì chúng ta nên trồng sen vào cái hàng cao su để tăng hiệu quả của cái diện tích đất của mình. Thì vậy thì trồng sen cây gì thì nói chung thì tùy thuộc vô cái nhu cầu thị trường ở mà nơi bà con đang sinh sống. Thì chúng ta cứ chọn một cái cây ngắn ngày nào đó chúng ta trồng vô. Chúng ta chỉ không nên trồng cây mì thôi. Cây mì thì do nó hút dinh dưỡng trong đất nhiều quá, cái lượng phân mà chúng ta bỏ cho cây mì thì nó không có bằng cái lượng phân nó hút đi. Do đó về lâu về dài á, thì nó sẽ cạn kiệt hết cái nguồn dinh dưỡng trong đất của mình. Thì hôm nay tôi phân tích tại sao mà chúng ta nên trồng sen. Cái vấn đề thứ nhất á, nếu mà chúng ta trồng sen mà chúng ta thu hoạch được và bán được thì tất nhiên là nó sẽ có lợi nhuận rồi. Cái vấn đề thứ hai á, nếu mà chúng ta không có lời, đại khái là không có lời trong trồng sen thì huề vốn đi. Dù chúng ta trồng sen mà chúng ta huề vốn thì chúng ta vẫn lời trên cái vườn cao su. Lời là lời làm sao? Đó. Thì mình huề vốn ở cái cây trồng sen, nhưng mà khi mà bà con biết là bà con trồng sen vô thì tất nhiên là phân bà con cũng phải bỏ, nước một số loại cây thì cũng phải cần nước tưới, nước bà con cũng phải tưới. Thì vậy thì nó sẽ mang lại cái nguồn dinh dưỡng cho cái vườn cây cao su của mình. Bà con cứ để ý, ví dụ cái vườn nào mà bà con trồng sen cây ngắn ngày á, thì cái sinh trưởng của vườn cây mình nó rất là khá. Do nó được lợi từ cái nhất là lợi từ phân tro nè, lợi từ nước nè, lợi từ cái cỏ dại, tranh chấp cỏ dại nè. Trồng sen thì bà con sẽ quan tâm tới cái vườn cây của mình hơn, do đó cỏ dại rồi chúng ta cũng kiểm soát được tốt hơn. Thì coi như cái vấn đề tôi đưa ra ở đây là trồng sen sẽ mang lại cái lợi ích kép cho cái vườn cao su của mình, nếu mà chúng ta có cái lợi, gọi là cái lợi từ cái cây trồng sen. Còn trường hợp mà nếu chúng ta huề vốn thì chúng ta vẫn lợi. Đó là lợi nước, lợi phân. Dù chúng ta huề vốn thì chúng ta cũng nên làm, vì nó mang lại cái lợi ích kép cho cái vườn cây cao su của mình. Đó thì bà con cứ chọn tùy theo cái vùng, cái nhu cầu của địa phương mình thôi, chứ thật sự là tôi cũng không có biết là nên khuyến cáo bà con trồng sen cái gì. Chúng ta trồng cái gì cũng được, mà miễn chúng ta có cái đầu ra. Cái đó thì nhiều khi bà con cũng sợ là nói thì hay, trồng không biết đầu ra hay không, nhưng mà nói chung là miễn bán được, miễn huề vốn ở cái cây trồng sen là chúng ta đã lợi cho cái vườn cao su của mình rồi. Tuyệt đối không trồng một số cái loại cây như là cây mì rồi nha, khoai mì hay là còn gọi là cây sắn thì về lâu về dài nó hút dinh dưỡng đất quá nhiều đi, nên về lâu về dài thì nó ảnh hưởng tới cái nguồn dinh dưỡng
đất của cái vườn cây cao su của mình. Còn bà con cứ trồng thoải mái. Cây nghệ như đây, đây là mô hình trồng xen cây nghệ giữa hàng cao su nè. Bà con thấy không? Trồng dày thì cỏ rác nè được kiểm soát, thường xuyên tới vườn cây hơn. Cỏ rác mà được kiểm soát thì cái vườn cây của mình nó vừa không có bị cạnh tranh dinh dưỡng, mà nó còn thoáng vườn cây, nó đỡ nấm bệnh đồ hơn. Đó, thì vườn cây của mình sẽ sinh trưởng được tốt hơn. Rồi thì video này cũng giới thiệu cho bà con biết đây là cái mô hình trồng xen cây nghệ giữa cái hàng cao su, thì để bà con biết một số thông tin và thấy được không? Nghệ tốt không bà con? Rồi, video đến đây là hết nha. Xin chào và hẹn gặp lại bà con ở những video tiếp theo.